Mà đúng 3 hôm bung thật. Ừ. Phương nó bảo 1 tuần. Không, cái này vào 3 ngày, 3-4 ngày thôi. Cái này xong lát nó chạy tính chất sướng. Ừ. Không, cái này bong sướng ấy, không phải là bong này. Đấy. Ui, Được không? dạo này thế này á. Ừ. Được không? Ừ. Đau từ đâu căng bóng từ đấy luôn á. Ui, sao mà nó không đau nhỉ? Bóc không đau nhỉ? Bởi vì cái này nó chết đi rồi. Ừ. Cái này nó khác với là tái tạo đông y vì là... Tôi cứ sợ là sợ ấy. Có dám đụng vào đâu. Nâng như nâng trứng. Có tội là vẫn nó gận nhiều. Chưa, sợ không? Ừ. Có sợ không? Sợ gì? Lúc đầu sợ lắm. Mình đã gửi video tới nhé. Dã man. Trời ơi. Trời gì vẫn cứ ghê thế. Tưởng nó rát nó đau cơ. Tại vì Sợ nó rát nó đau á? ừ. Lúc bảo nằm xuống là thấy thấy sợ sợ à? Mình bóc hết đi xong rồi là lát mình chạy tính chất ấy ra nó sướng.